Chào mọi người. Hôm nay Trung sẽ giới thiệu cái phần xử lý bi theo cái phương pháp là mình sẽ xoay kim đồng hồ cái hình số 1. Thì đầu tiên mình sẽ cố định bi ca và bi chủ mình theo cái tia nối tâm hai bi thì nó đi tầm vào 30. Cái với thế đầu tiên mà 3 bi thẳng hàng thì mình sẽ trô trực tiếp. Cú trô này nó bị lỗ lực rồi. Lỗ lực thì mình phải xếp bi lại, mình tập lại cho kỹ để sao cho 3 bi nó tụ lại mắt kiếng, không ít ra thì nó cũng phải là 3 bi nó phải gần nhau, cách nhau có khoảng 1 gang tay đổ lại thôi. Bi Kaze thì mình để nó nằm độ cao là tầm 20 trên băng dài. Còn bi chủ của mình thì nó sẽ xoay quanh cái bi Kaze. Mình sẽ cố định bi Kaze và bi mục tiêu 2. Với thế bi này thì mình sẽ đánh đòn không. Nếu mà mình đánh tốt thì mình sẽ đẩy cho 2 bi mục tiêu vào góc dậu luôn. Vừa rồi cũng đánh mình hơi thiếu lực chút xíu, nhưng mà vậy nó cũng ra đẹp rồi. Rồi tiếp tục mình sẽ dịch cái bi Kaze, bi chủ mình nó đi lên chút xíu. Thì với thế bi này mình sẽ đánh đòn sang ly áp phê nghịch. Và mình cũng phải đẩy dài tay một chút xíu. Thì khi đẩy dài tay thì nó sẽ ra thế đẹp hơn, để cho nó dồn 2 bi thành cặp mắt kiếng. Tiếp tục mình cố định bi Kaze và bi mục tiêu 2. Và mình sẽ xoay, tiếp tục là xoay bi chủ mình theo chiều kim đồng hồ. Thì với thế bi này mình đơn giản mình sẽ đánh kỹ thuật lướt áp phê, đánh mỏng lướt áp phê, đẩy dài tay vừa lực, cho bi chủ mình vừa chạm vào bi mục tiêu 2 thôi. Khi mà vừa chạm bi mục tiêu 2 thì mình có nhiều cách xử lý. Tiếp tục mình sẽ dời bi chủ đi lên tiếp. Thì với thế bi này tiếp tục thì mình sẽ đánh không áp phê, đánh mỏng để giữ bi đỏ lại, không cho bi đỏ chạy quá xa. Thì mọi người thấy đó, nếu mà bi đỏ mà chạy xa quá thì mình khó xử lý lắm. Thì với kỹ thuật vừa rồi mình đồng thời mình cũng tập luyện luôn cả cách mình sơn mà bi đỏ hầu như không nhúc nhích. Với thế bi này thì mình sẽ sử dụng một cú kéo chết bi cho bi đỏ chạy vừa lại tạo mắt kiếng. Một cú đánh này bị lỗ lực rồi. Lỗ lực dĩ nhiên vào thế bi này thì mình sẽ tám một băng đỏ về cũng gom, nhưng mà khi mà tập luyện thì mình phải tập cho kỹ, tập luyện cả lực để cho nó ra bi đẹp luôn. Chứ không mình ra một cái thế bi không kiểm soát được thì sau đó mình sẽ bị động. Khi mà tập luyện thì mình ráng là mình đọc được cái tình huống là 2 bi mục tiêu nó sẽ chạy và nó tụ tại ở đâu, và bi chủ mình nằm ở vị trí nào. Thì mình phải có tính toán ngay từ đầu, và mọi thứ thì mình nên phải kiểm soát. Tiếp tục với thế bi này thì mình sẽ kéo nhẹ, kéo giò gà thôi. Cái quan trọng nhất của thế bi này đó chính là mình phải tập luyện được cái tay trái. Tiếp tục mình sẽ xoay bi chủ quanh bi đỏ, bi Kaze. Thì với góc bi này thì tiếp tục mình sẽ là một cú thả hơi pha kéo một chút xíu, nhiều áp phê để cho nó chạm băng thì nó cuộn qua. Tiếp tục với cái thế bi mình sẽ xoay tiếp. Thì với thế này thì đơn giản mình sẽ đè cho 2 bi về khu vực băng ngắn, rồi sau đó mình sẽ xử lý bi tiếp. Cú này là cú đánh tốt khi mà mình lấy được cái mặt ngoài của bi vàng, là mình dồn cho 2 bi về phía trước mặt của bên mình, và bi vàng nó sẽ hở băng, sau mình thả vào rồi ra thế giò gà, sau đó mình sẽ trô nó ra. Tiếp tục đây cũng là thế bi tương đối là tốt. Một cú đánh nó thẳng hàng và mình sẽ chặt sang một băng không áp phê.
Tiếp tục mình sẽ xoay bi vàng quanh bi đỏ. Thì với thế bi này thì mình phải sơn một băng thôi. Cái kinh nghiệm khi mà mình đánh một băng này thì mình phải đánh mạnh lực một chút xíu để tránh cái tình trạng bị thẳng hàng. Thì cái bài tập của mình thấy là khi mình xoay như vậy mình vừa biết cách xử lý mà mình lại vừa tập kỹ thuật nữa. Rồi thế bi này thì hai tia nối tâm hai bi nó đi vào cái góc dậu bên đối diện thì mình sẽ đơn giản là mình sẽ cu lê thôi. Cu lê băng. Cu lê băng để tránh cái tình trạng nó bị thẳng hàng. Tiếp tục đây là một tình huống mà bi mình dịch xuống chút xíu thì mình sẽ không cu lê trực tiếp được bởi vì nó thiếu góc. Thì lúc này mình phải cu lê 2 vòng cho bi trắng nó chạy qua bên kia rồi chạy lại gom. Cú đánh này nó hơi sống bi chưa được tốt thì mình sẽ thực hiện lại. Cu lê 2 vòng. Bi này cũng còn hơi bị sống. Nhưng mà nó nói chung là nó gầm trong vòng 1 gram tay vậy là cũng ok, là mình có thể xử lý tiếp được. Thế bi tiếp theo mình sẽ dịch tiếp tục bi trắng đi xuống thì mình chỉ còn cách đánh duy nhất là mình sẽ đánh vàng một băng để mình gài chỗ đỏ về thôi. Tiếp tục mình sẽ tiếp tục mình xoay bi trắng đi xuống. Thì với thế bi này thì mình đang đánh cái đòn cu lê đó. Mình đè dày trái đỏ và mình áp phê, giữa áp phê mình đẩy dài tay thôi. Ngoài ra mình còn có một cách xử lý khác, đó là mình sẽ sử dụng cái đòn sang ly áp phê nghịch, đè dày bi vàng. Thì với cái kỹ thuật này thì nó sẽ bi chủ của mình sẽ đi chết hơn và nó ra hình đẹp bi hơn so với mình sử dụng một cái kỹ thuật đẩy cu lê tới. Tiếp tục mình sẽ xoay bi đỏ, bi vàng theo chiều kim đồng hồ luôn. Thì bây giờ tia nối tâm hai bi nó đi qua góc dậu thì mình sẽ tán trực tiếp bi đỏ đi 2 băng. Mình tiếp tục. Ngoài ra thì mình còn có một cách xử lý khác nữa, đó chính là mình sẽ sử dụng một cái đòn xỉa mỏng bi đỏ, dùng áp phê để đẩy cho hai bi mục tiêu nó vào cái góc dậu bên cạnh kia. Nếu mình lấy mặt chính xác thì nó sẽ đẩy hai bi tạo thành cặp mắt kiếng luôn đó. Tiếp tục mình sẽ dịch bi vàng qua một chút xíu thì tia nối tâm hai bi nó tầm đi qua 10 ở trên này thôi. Thì cách đầu tiên đó chính là mình sẽ xỉa vào băng bên này, xỉa vào pha băng bên phải thì nó cũng gom bi. Và cái cách thứ hai là mình sẽ xỉa vào cái băng bên trái. Thì nó cũng tạo ra một thế bi gom tiếp theo. Tiếp tục mình sẽ dịch bi vàng tiếp, cố định hai bi mục tiêu. Thì với thế bi này đơn giản là mình sẽ trôi trực tiếp thôi. Có một cái quan trọng là khi mình tập luyện những cái này mình đồng thời mình phải tập luyện căn lực luôn. Rồi mình sẽ dịch bi vàng qua một chút xíu nữa thì nó sẽ ra cái thế là rì trô 2 băng, bi đỏ chạy 2 băng và mình sẽ phải mát áp phê thuận để bi đỏ nó bắt 2 băng và nó rớt thẳng xuống bên dưới vị trí gom bi. Tiếp theo mình sẽ đánh theo một kiểu khác, đó chính là mình sẽ đè dày bi trắng đi 1 băng, bi mình đi chết bi. Đây là cách xử lý thứ hai. Rồi tạm biệt anh em, chúng sẽ và em Nhật này sẽ gặp lại mọi người trong clip tiếp theo.